Xin chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Người quen của tác giả bác sĩ Phan Quý Nam. Bây giờ xin mời mọi người cùng lắng nghe. Những ngày cuối năm, bệnh viện ít nhộn nhịp. Người nằm bệnh tại các khoa thường nôn nao xin bác sĩ về sớm để còn kiếm tiền mua áo mới cho con và sửa soạn đón Tết. Chỉ có những bệnh thật nặng mới phải nằm lại theo yêu cầu của bác sĩ, và một số trường hợp chính người nhà bệnh nhân xin ở lại bệnh viện để trốn Tết vì quá nghèo. Khu vực hành chánh của bệnh viện gồm cả ban giám đốc buổi chiều càng vắng vẻ hơn. Cuốn sách mua hồi đầu tuần mới đọc chưa hết 2 chương còn nằm trên bàn làm việc. Tôi lật từng trang sách định đọc tiếp nhưng không tập trung được, vì thấy có bóng dáng một anh bộ đội cứ đi qua đi lại trước phòng như muốn tìm hỏi việc gì. Bước vội ra cửa vừa lúc anh nhìn vô phòng. Hình như anh muốn tìm ai? Báo cáo đồng chí, em muốn tìm giám đốc. Thưa tôi đây, anh tìm có chuyện gì không? Dạ, báo cáo đồng chí thủ trưởng, em muốn nạp đơn xin giảm viện phí. À, vậy thì mời anh vào. Cô thư ký thấy khách vào, định rót nước mời thì tôi yêu cầu. Em cho xin 2 ly cà phê đá đi, khát nước quá. Tôi nhìn anh gợi chuyện. Sao thấy anh quen quen, mà anh là bộ đội đóng quân ở đâu? Báo cáo đồng chí thủ trưởng, em là bộ đội miền Bắc, quê ở Thái Bình. Khi giải phóng có thời gian dài, đóng quân ở Trảng Lớn, sau đó chuyển lên Đồng Ban cho đến bây giờ. À, quê lúa Thái Bình. Trước đây, hồi còn đi học trung học, tôi có đọc sách của mấy nhà văn trong này viết về quê lúa Thái Bình, nhất là Hải Hậu. Báo cáo đồng chí thủ trưởng, đó là quê em. Hình như thủ trưởng là người trong này. Mà sao anh hỏi vậy? Anh ngập ngừng. Dạ, tại thấy thủ trưởng nói chuyện khác với cấp trên của em. À, không giấu gì anh, tôi là bác sĩ ra trường trước năm 1975. Tôi học ở Huế. Mà hồi Trảng Lớn, anh ở đơn vị nào thế? Báo cáo đồng chí thủ trưởng, em ở Trung đoàn 1, tiểu đoàn 1. Nhưng anh làm gì ở đó? Báo cáo đồng chí thủ trưởng, em làm quản giáo, quản lý các sĩ quan ngụy đi cải tạo. À, hèn gì thấy quen quá, tôi nhớ ra rồi. Anh phải là thiếu úy Sang không? Anh trố mắt nhìn tôi, vừa dò xét vừa thận trọng. Báo cáo, đúng là khi đó em là thiếu úy, sao thủ trưởng biết tên em? Hồi đó tôi là y sĩ trung úy, cải tạo ở Trung đoàn 1, tiểu đoàn 1, và anh là quản giáo của tôi. Có lần nửa đêm, anh gọi tôi lên bắt làm kiểm điểm vì kết tội tôi coi thường cách mạng, không khai báo trung thực với cách mạng, có thành tích giết nhiều cán bộ nên mới đăng ký nghĩa vụ đã thăng quân hàm trung úy. Ai có lệnh đi nghĩa vụ, nếu ở Thủ Đức, học 1 năm gắn quân hàm chuẩn úy. Ai học lâu hơn ở Võ Bị Đà Lạt, gắn quân hàm thiếu úy. Còn anh mới vào lính đã mang quân hàm trung úy. Vậy mà lý lịch không thấy khai thành tích chống phá cách mạng, giết hại bao nhiêu cán bộ, láo. Chắc anh không nhớ, hồi đó anh chửi tôi ngoan cố, đập bàn đá ghế tùm lum. Mồ hôi trán đổ ra, anh hốt hoảng nhìn tôi, tay chân lúng ta lúng túng, mặt cúi gằm nhìn đất. Em xin lỗi thủ trưởng. Một thoáng, trong đầu tôi hiện nhanh loạt hình ảnh đói lạnh, cơ cực của những ngày nhất phá Sơn Lâm, Nhì Đâm, Hà Bá trong trại cải tạo. Khác với một lần đi công tác ở Đức. Có thấy lằn ranh vô hồn ngày xưa là vết tích của bức tường Berlin ô nhục, nơi 2 chân mình đứng trên vên bên 2 bờ sinh tử, lằn ranh như phân cách giữa nề nếp giáo dục và bản năng hoang dã, giữa tình người và sự cuồng trí, rồi những đêm trực kinh hoàng trong mùa dịch sốt xuất huyết, làm việc không ngơi tay, đầy tiếng rên khóc hoảng loạn của trẻ con, của những người dân nghèo ít học, thiếu thốn đủ thứ thuốc men phương tiện. Và bây giờ ngồi đây. Báo cáo đồng chí thủ trưởng, hồi đó em không biết, em chỉ làm theo lệnh của chính ủy. Thời gian đầu chúng em chưa biết,
Sau này thấy có nhiều người như thủ trưởng quá, chính ủy đi hỏi lại mới biết là mình thiếu hiểu biết, kết tội sĩ quan cải tạo máy móc ngu xuẩn. Tôi hít vào một hơi thật dài rồi nói nhanh. Thôi, anh uống cà phê đi, nước đá tan hết rồi, chuyện cũ tôi quên hết rồi. Bây giờ tôi là thầy thuốc, còn anh là người cần giúp đỡ, thế thôi, yên tâm nhé. Rồi tôi đọc 2 câu thơ như đọc cho chính mình nghe, và tôi biết chắc anh nghe mà chẳng hiểu gì cả. Ngày mai chẳng biết ra sao nữa, mà có ra sao cũng chẳng sao. Anh thở ra nhẹ nhẹ, 2 tay bưng ly cà phê lắp bắp. Mời thủ trưởng. Tôi cũng bưng ly. Dạ mời anh. Mà người nhà anh đâu ra sao? Gọi tôi là bác sĩ được rồi, dễ nghe hơn. Anh nói một hơi. Bố em ngoài Thái Bình vào thăm, chẳng may bị sốt ho kéo dài, bác sĩ chẩn đoán là viêm phổi có nước màng phổi, đã nằm điều trị, chích thuốc 2 tuần. Bác sĩ báo vài ngày nữa có thể xuất viện về điều trị tiếp ở nhà. Nhưng em sợ viện phí nhiều quá, không đủ tiền nên cô y tá có hướng dẫn em làm đơn xin giảm 50%. Mong thủ trưởng giúp em. Báo cáo thủ trưởng, ngày xưa em chỉ làm theo lệnh cấp trên thôi, hồi đó em còn trẻ, còn dốt nát. Tôi hiểu, thôi cho tôi xem lá đơn. Tôi liếc nhanh những hàng chữ nghiêng ngả siêu vẹo rồi trả lời. Bây giờ như thế này nhé, thiếu tá Sang xin giảm 50%, nhưng tôi ký duyệt miễn phí cho anh 100% vì anh là người quen, được không? Anh như không tin vào lời tôi nói, trố mắt nhìn không chớp vào người đối diện, người một thời là tù cải tạo của mình. Thật không thủ trưởng? Xin lỗi, báo cáo, bác sĩ nói thật chứ? Tôi nói thật, vì hồi nhỏ tôi được dạy không được phép nói gạt người khác vì bất cứ lý do gì. Có khách và cô thư ký lấp ló ngoài cửa, tôi nói nhanh. Bây giờ tôi là thầy thuốc, trong gia đình ba tôi vẫn dạy tôi, trước khi trở thành thầy thuốc, trước khi trở thành người quản lý, con phải học làm một con người đã. Thôi sắp Tết rồi, thay mặt bệnh viện, tôi chúc mừng bác trai lành bệnh, chúc bác và gia đình anh năm mới sức khỏe nhiều may mắn. Anh chờ cô thư ký đóng dấu rồi nhận lại lá đơn, về gửi lại cho cô y tá. Bây giờ tôi có khách, không thể lên thăm bác trai cùng anh được, xin lỗi nha. Thôi chào tạm biệt thiếu tá Sang. Ở Đồng Bang ngày xưa, tụi tôi phá rừng, làm đường làm cầu ở đó, bây giờ chắc khác xưa nhiều lắm. Anh nói lý nhí mấy câu gì tôi không nghe rõ, rồi đứng dậy, vội vàng đi theo cô thư ký, lấy lá đơn có ký tên đóng dấu và bước đi lính quýnh. Lâu lâu lại ngoái nhìn phía sau như sợ tôi đòi lại lá đơn. Tôi ngồi yên trên ghế, nhìn ra sân bệnh viện chiều cuối năm, những tia sáng xuyên qua tàn lá, vẽ thành những vệt nắng nhảy múa lung linh sau từng cơn gió, nhẹ như minh họa cho bản nhạc xuân vui tai ai đang mở ở phòng bên cạnh. Bầu trời phía trên như cao hơn, xanh hơn mọi ngày. Ngày 20 tháng 6 năm 2016, bác sĩ Phan Quý Nam, nguyên giám đốc bệnh viện Nguyễn Tri Phương, thành phố Hồ Chí Minh. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Mỗi ngày tôi chọn một niềm vui của tác giả Nguyễn Diệu Anh Trinh. Trên chuyến bay từ Atlanta đi Austin, tôi ngồi băng ghế gần đôi vợ chồng người Mỹ lớn tuổi. Người vợ khá đẹp và săn sóc chồng rất tỉ mỉ. Tôi hay quay đầu lại nhìn người đàn ông vì ông ta đội cái mũ lưỡi trai có thêu logo Cựu chiến binh Việt Nam. Tự nhiên lòng tôi có chút ngưỡng mộ. Khi chuẩn bị xuống máy bay, tôi mới có cơ hội đứng lên chào ông bà. Tôi thích cái mũ của ông lắm. Người đàn ông hơi ngạc nhiên nhìn tôi thì người vợ nhanh nhẹn cười. Ông ấy là cựu chiến binh, cô là người Việt Nam hả? Dạ, thưa ông bà đúng vậy. Trong sự xúc động hơi nghẹn ngào, tôi nói, rất cảm ơn ông đã phục vụ trong quân đội, cảm ơn ông đã hiến dâng quãng đời trai trẻ ở đất nước tôi. Lúc này người đàn ông đã hiểu ý tôi, ông hỏi, cô đến USA bao lâu rồi? Thưa ông đã 23 năm. Cả gia đình hay sao? Dạ đúng vậy.
Người vợ khá hiểu biết về những gì xảy ra sau cuộc chiến Việt Nam. Thế bố hay mẹ cô đã bị giam cầm bao lâu sau 1975? Câu hỏi khiến tôi ngạc nhiên hết sức. Tôi trả lời, dạ hơn 10 năm thưa bà. Bà nhẹ nhàng, thật đáng tiếc. Người cựu chiến binh Việt Nam đưa tay bắt tay tôi. Cuối cùng gia đình cô cũng đã đến đúng nơi để định cư. Chúc mừng cô. Cảm ơn và chúc ông bà những ngày tốt lành. Đó là một ngày khá thú vị với tôi. Chia tay người cựu chiến binh Việt Nam và người vợ dễ thương của ông một ngày cuối tháng 5. Đọc bài viết về câu chuyện có thật đã lâu. Tôi thức dậy khi tiếng chim hót ríu rít thật vui tai trên rặng cây cao ở khu rừng thông bên cạnh nhà. Sáng thứ Sáu, ngày cuối tuần vui vẻ, tôi mang tâm trạng vui tươi đó khi diện chiếc quần jean và cái áo trắng lụng thụng khá modern để đi làm. Trong tuần, chỉ có ngày thứ Sáu là được tự do mặc jean thoải mái. Khác với những ngày đầu tuần, lúc nào cũng phải mặc đồ nghiêm túc, lịch sự để gặp gỡ, làm việc với khách hàng. Khách hàng là thượng đế nên mình không được ăn mặc lè phè. Tôi thật may mắn được làm việc với ông sếp rất dễ thương, không hề biết làm khó dễ nhân viên là gì. Kể từ dạo công ty tôi làm mở mang thêm mấy dãy lầu, sân bãi đậu xe cũng được nới rộng ra. May quá, văn phòng của sếp phải dời sang tòa lầu khác để thuận tiện cho ông trong việc họp hành, giao tiếp với khách hàng hay gặp gỡ các sếp lớn. Tôi được đưa sang làm ở phòng phim, cách văn phòng của sếp một dãy cơ xưởng lớn. Một mình một cõi, cả tháng chưa thấy mặt sếp. Khi có chuyện gì cần dặn dò, trao đổi thì sếp điều khiển từ xa qua mấy cái email là xong. Công việc trôi chảy nhịp nhàng như thế, tính ra cũng hơn 20 năm rồi, tôi chưa hề bị khiển trách, thỉnh thoảng còn được khen thưởng. Là người phụ nữ da vàng duy nhất của phòng proofreading, đọc bản vẽ và sửa bản in. Tôi nhận được khá nhiều ưu tiên từ sếp so với các đồng nghiệp khác màu da, khác màu mắt. Thích nhất là giờ giấc làm việc thật thoải mái. Thay vì mỗi ngày làm 8 tiếng, 5 ngày một tuần, đi đi về về, tôi đã xin làm rút gọn trong 4 ngày, 10 tiếng một ngày với lý do nhà xa, mà thật ra là để đỡ hao xăng. Và lại có thêm được một ngày nghỉ, tha hồ mà lang thang trên web, buôn dưa lê với mấy bà tám. Giờ có mặt ở bàn làm việc của tôi cũng chẳng bó buộc. Tôi không sợ bị trễ, không bị áp lực trong công việc và giờ giấc. Tôi biết đó là những ưu đãi trong nghề nghiệp mà không phải ai ước là cũng có được. Đường công danh của tôi tuy không đạt đến đỉnh như bao người với quyền cao chức trọng, nhưng đó là một công việc tôi yêu thích, với đồng lương xứng đáng so với khả năng và tuổi tác của mình. Lòng hân hoan, thơ thới, tôi lái xe đi qua con đường quen thuộc mà tôi đã đi lại nhiều năm. Buổi sáng sớm, trên đường phố chưa tấp nập lắm, sương mai còn phủ lờ mờ, khiến cảnh vật thật huyền ảo. Mùi cỏ mới cắt dịu dàng, thoang thoảng làm tôi ngất ngây. Tôi vặn lớn volume của CD trong xe, lắng nghe âm thanh tiếng nhạc dạo. Mỗi ngày tôi chọn một niềm vui, chọn những bông hoa và những nụ cười. Nghe có lý lắm. Bỗng nhìn lên kiến chiếu hậu, ánh đèn màu xanh biếc đang chớp chớp xoay xoay. Chết rồi, cảnh sát. Tôi bình tĩnh đưa tay tắt nhạc, cẩn thận lái xe thêm một đoạn, tìm cách tấp vào một khu shopping bên phải, tắt máy xe và chờ đợi. Chiếc xe cảnh sát nối đuôi tôi cũng tấp vào sau. Mấy phút sau, một viên cảnh sát người Mỹ trắng cao to với hàm râu xồm xoàm làm khuôn mặt thêm phần oai vệ, nếu tôi không muốn nói là dữ tợn. Chào bà buổi sáng, vui lòng cho tôi xem bằng lái và giấy bảo hiểm. Tôi lấy bằng lái xe ra trình, hắn lịch sự. Cảm ơn quý bà. Rồi đi về phía xe của hắn, đang còn chớp đèn đằng sau. Tôi ngồi yên trong xe mình, cũng chưa rõ mình bị stop vì lý do gì. Có phải chạy quá tốc độ cho phép? Không, tôi đâu có nôn nóng gì trên đường đi, là bao nhiêu năm lái xe tôi chưa hề bị phạt về vụ này mà. Đang toan tính kiếm vài câu xã giao, năn nỉ nếu bị hắn phạt quá nặng vì một tội vô cớ nào đó.
Cảnh sát mà, họ làm tiền cho ngân sách chính phủ nên tôi đành chấp nhận một cách lạc quan. Viên cảnh sát trở lại hỏi tôi: "Xin bà vui lòng cho biết tốc độ cho phép của đoạn đường bà đang lái xe, thưa bà." Trời ơi, vì chứ bài học này, con số 45 miles nằm chình ình trên tấm bảng nhỏ phía lề phải, dựng rải rác trên lề đường. Có nhắm mắt tôi cũng nằm lòng mà. Tuy vậy tôi nói nhỏ nhẹ lịch sự: "Thưa ông, tốc độ cho phép là 45 miles một giờ." Viên cảnh sát hỏi tiếp: "Thưa bà, vậy vừa rồi bà đang chạy với tốc độ là bao nhiêu?" Tôi e dè: "Tốc độ của tôi lúc nãy chừng 50 miles." Tôi biết chắc đây là con số có thể tha thứ. Viên cảnh sát nhìn tôi: "Thưa bà đã chạy với tốc độ 72 miles một giờ." Tôi xây sẩm mặt mày, không lắng nghe hắn nói lải nhải gì thêm về luật giao thông. Tôi biết một khi cảnh sát đã phán là y như tòa án phán, không kiện thưa làm gì cho tốn công mà còn phải trả thêm lệ phí tòa án. Nó nói mình chạy 72 miles cũng có thể lắm, khi vừa lái xe mà vừa nghe nhạc sập sình, có thể đầu óc hưng phấn nên lỡ trớn. Tôi thầm tính toán, với tốc độ vượt mức cao nghịu như thế, tôi phải chi ra bao nhiêu tiền để đóng phạt cho lần này. Chi phí này chúng tôi vẫn gọi đùa là tiền ngu. Viên cảnh sát lải nhải một hồi, hắn ta trả lại tôi bằng lái xe và tấm thẻ bảo hiểm xe. Tôi nhìn đôi mắt màu xanh lá cây biên biếc của hắn và nghĩ đến những tờ tiền cũng màu xanh như thế phải chi ra một cách oan uổng. Vẫn chưa thấy tờ biên lai phạt màu vàng. Không biết hắn xác định tội trạng của mình như thế nào đây. Tôi nghe hắn nói tiếp: "Bà đã chạy quá nhanh trên đoạn đường vắng vẻ này, rất nguy hiểm cho bà." "Vâng, thưa ông, tôi biết." "Bà luôn nhớ rằng lúc nào tôi cũng chạy xe sau lưng bà, cẩn thận nhé." Tôi rủa thầm trong bụng, quái, hắn muốn gì đây mà lên giọng hăm dọa phụ nữ. Cảm giác bực bội len lỏi vào tâm trí. "Tạm biệt bà, chúc bà một ngày tốt lành." Hắn nói xong, đưa bàn tay lông lá ra bắt tay tôi rồi quay lưng đi, không kịp nhận ở tôi một lời cảm ơn giả dối. Tôi kiểm soát lại một lần nữa giấy tờ của mình, nhìn quanh chỗ ngồi trong xe, không có gì rơi rớt. Tôi mở cửa xe bước ra ngoài cẩn thận xem xét, mọi thứ đều ok. Tôi nổ máy xe, lái khoảng 5 phút là đến tổng công ty. Tâm trạng vẫn còn hoang mang, lấy chìa khóa mở cửa phòng. Việc đầu tiên tôi làm là lục bóp xem lại giấy tờ. Vẫn không thấy tờ giấy phạt ở đâu để biết ngày nào là hết hạn đóng phạt. Có một người đồng sự mang hồ sơ đến giao, hắn hỏi bâng quơ vài câu. Tôi vui miệng kể cho hắn nghe sự việc xảy ra sáng nay. Hắn cười lớn: "Vậy là chị được tha rồi, hôm nay tại chị diện đẹp quá, một ngày may mắn cho chị đó." Tôi nghe và vẫn không tin đó là sự thật. Dễ gì tên cảnh sát râu xồm lại bỏ qua một cách vô lý khi hắn đã ngâm nghe là tôi chạy quá tốc độ khủng khiếp như thế. Khoảng 9 giờ sáng, sếp tôi đi họp. Tiện đường, ông đem một số dụng cụ văn phòng đến giao cho tay thư ký trong phòng tôi. Có lẽ khuôn mặt tôi đang còn băn khoăn nên sếp hỏi: "Chào cô, mọi chuyện đều tốt chứ? Tôi có thể giúp gì cho cô hôm nay không?" Tôi kể lại chuyện gặp cảnh sát sáng nay và chờ ở sếp một lời an ủi vì mới sáng sớm đã bị hao tài. Ông sếp hỏi tới hỏi lui: "Cô chắc là ông ta chỉ trả lại giấy tờ chứ không bắt cô ký giấy phạt chứ?" Tôi không ký giấy gì cả." "Vậy là cô được tha rồi, may mắn quá, nếu không giá chót là cô phải tốn 200 đồng cho lần phạt này. Hôm nay chắc tên cảnh sát đó có chuyện vui nên dễ dãi đó, lần sau cẩn thận nhé." Tôi vẫn còn bán tín bán nghi, không thể nào tin vào vận đỏ hôm nay. Cho đến ngày hôm sau, trưa thứ Bảy, tôi có điện thoại vào sở để sửa một vài lỗi trong bản in sắp lên khuôn. Hôm đó tôi được phép đi ra ngoài ăn trưa vì căng tin đóng cửa. Vốn không thích những thức ăn nhanh của Mỹ nên bất đắc dĩ lắm, tôi phải đành ghé vào một cửa hàng ăn vội đĩa salad. Trong khi đang chờ lấy order: "Xin lỗi bà, cho phép tôi ngồi ghế này được không?" Tôi ngước mắt nhìn một ông Mỹ đang đứng cạnh bàn tôi và chính xác là ông ta đang hỏi tôi. Tôi trả lời như một cái máy: "Được, xin ông cứ tự nhiên." Người đàn ông ngồi xuống rất thân thiện: "Chào bà khỏe chứ?"
Cảm ơn ông, tôi cũng thường. Ông khỏe không? Cảm ơn bà, nhà bà ở gần đây sao? Công ty tôi làm cách đây chừng 5 phút thưa ông. Tôi trả lời rất thờ ơ, người đàn ông vẫn nhìn tôi chăm chăm. Bà thật không nhận ra tôi hay sao bà Nguyễn? Câu hỏi của người đàn ông làm tôi giật mình. Tôi hơi sửng sốt rồi tự hỏi mình, quái, quen biết ở đâu, sao hắn biết mình họ Nguyễn? Có thể quen mặt vì gặp nhau trong công ty hàng ngày. Tôi dò hỏi, xin lỗi, ông cũng làm ở Scientific Gap, phải không? Người đàn ông cười, bà không nhớ chúng ta gặp nhau hôm qua hay sao? Lúc này tôi mới mở to mắt, nhìn, đôi mắt màu xanh đô la và hàm râu. Thì ra hôm nay viên cảnh sát mặc thường phục, nên tôi không thể nào nhìn ra được người đã stop tôi sáng hôm qua. Tôi tỏ vẻ ân hận. Thật đáng tiếc, chào ông. Có tiếng người phục vụ gọi tôi lấy thức ăn. Người đàn ông đứng lên đi theo. Để tôi giúp bà. Người đàn ông đến quầy giúp tôi lấy thức ăn và nhận luôn phần ăn của ông ta bưng về bàn. Chúng tôi cùng ngồi ăn trưa. Tôi vừa dùng đĩa salad của mình vừa lắng nghe. Nét mặt người đàn ông có vẻ bùi ngùi. Ông ta nói thật chậm, giọng kể lể. Câu chuyện của ông đưa tôi từ ngạc nhiên này đến ngạc nhiên khác. Ba tôi là một sĩ quan quân đội Hoa Kỳ, đã từng tham dự cuộc chiến tranh ở Việt Nam nhiều năm. Mẹ tôi nói Việt Nam ở xa lắm, bên kia bờ đại dương. Ngày ba tôi rời gia đình thì tôi mới 5 tuổi, ông đi và đi mãi không về. Mẹ tôi vật vã, oán hờn cái đất nước bên kia bờ đại dương đã nuốt trọn hình hài của ba tôi. Vì sau nhiều đợt tìm kiếm đều trở về trong thất vọng. Thân xác ba tôi vẫn còn nằm lại đâu đó trong một khu rừng già nhiệt đới, hay đã tan tành dưới đạn bom vô tình năm xưa. Từ đó mẹ tôi ghét cay ghét đắng những con người từ cái xứ sở đã cướp đi người bà yêu thương. Khi những đoàn người Việt Nam di dân sang đây ồ ạt, bà dạy tôi không được giao tiếp với những đứa bạn mang dòng họ Nguyễn. Vì theo sự tìm hiểu của bà, đó là dòng họ lớn nhất của người Việt Nam. Tôi không biết mẹ tôi đúng hay sai, nhưng tôi hiểu là tôi nên làm để mẹ vui lòng. Rồi cho đến một ngày, 5 năm trước đây, mẹ tôi bị đau thận. Cả hai quả thận của bà đều không hoạt động được bao lâu nữa. Bà mỏi mòn chờ đợi một trái thận từ thiện, thích hợp để kéo dài đời sống. Và như một định mệnh, hay nói đúng hơn là một sự đền bù được Thượng Đế sắp đặt, một người phụ nữ bị tai nạn xe hơi qua đời. Trong bằng lái xe có dấu hiệu sẵn lòng hiến dâng cả hai trái thận. Mẹ tôi may mắn được ghép một trái thận từ người phụ nữ nào đó mang họ Nguyễn, cái họ khắc nghiệt mà bà căm ghét từ lâu. Chúng tôi không được phép biết tên vị ân nhân đó, chỉ biết đó là một bà họ Nguyễn, thưa bà. Mẹ tôi nay sống khỏe mạnh phần đời còn lại với một trái thận mang họ Nguyễn như họ của bà đây. Người đàn ông có đôi mắt xanh biếc ngưng một lát, ông ta nhìn tôi và tiếp. Sáng hôm qua, tôi nhìn thấy trong bằng lái xe của bà có dòng chữ màu đỏ Organ Donor, tức là hiến dâng nội tạng. Bà Nguyễn, thật cảm ơn bà, xin thay mặt mẹ tôi, thật cảm ơn những trái tim nhân ái đến từ bên kia bờ đại dương. Nước mắt ướt nhòe khuôn mặt khi tôi nghe lời cảm ơn rất trân trọng của người đàn ông. Trong khi thân xác bao người như cha anh và đồng đội đang còn nằm lại trên quê hương tôi. Mấy mươi năm qua rồi, tôi làm sao dám nhận ở anh lời cảm ơn hôm nay. Nhưng qua câu chuyện của người đàn ông vừa kể, quả thận được hiến dâng của người phụ nữ họ Nguyễn nào đó đã cứu được mạng sống của mẹ anh, người đàn bà khác chủng tộc. Không quen biết cũng là một hóa giải cho bao nhiêu ưu phiền bấy lâu. Tôi nghe mà mừng trong lòng. Chia tay người đàn ông, tôi nhận được thêm ở ông lời cầu chúc. Chúa sẽ ban phước lành cho bà. Cảm ơn ông. Tôi chào ông ra về. Giữa trưa, bầu trời xanh thẳm, vài cụm mây trắng lang thang trên cao, tia nắng mùa hè xuyên qua cành lá, rơi xuống sân bãi đậu xe, gió đưa nhẹ cành cây làm bóng nắng lung linh như nhảy múa. Tôi bước những bước chân như reo vui.
Hai câu chuyện ngắn trên xin được phép dừng lại ở đây. Chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 6 giờ sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.